Wow. Oh my god. Wow. Mình xin. Wow. My god. Double wow. Mình thấy sao? Chẳng này mà. Wow. No activate. Nice. Mùi. Oh my god. Sáng. Nó pin phải không? Wow. Nào kia đây. Wow. Một vật thêm. Nóng. Công tắc không? Wow. Good. Cho tao mấy khăn lồng này. Wow. Nó nuôi men tạo từ sát chở nó. Mà. Wow. Wow. Mà. Sáng. iPhone 22. Nó pin phải không? Bay từ bên này nè. Wow. Bạn có chanh. Wow. Amazing. 30 mà. Mình xin. Mình xin. Sao thế này? Hai trăm nữa. Hay mà. Wow. My god. Double wow. Mình thấy sao? Chẳng này mà. Nice. Man. My god. Này. 12 mà. Wow. Good. Bạn mà, chị bạn mà. Chị bạn mà. Wow. Chị này nè. No activate. Nice. Đặt cỡ luôn mà sao nó luôn. Cỡ mà biết. Wow, tụi mình. Mùi. iPhone xanh. Đây, này thuốc xanh. Thuốc xanh. Wow. Anh này cào quá. Tay ra, tay ra. Này kia đây. Bắt. Nhá. Men khá vậy. Bắt ông. Thở ấy. Muốn đấy tụi mình. Oh my god. Mùi bao giờ chừng. Đập pi chẳng. Đập pi à? Đập búi thôi, mình đập pi. Ở đây mùi nào các bạn?
Wow. Wow. Chị bằng. Chanh. Chanh. Wow. Mưa ập xanh chuyện này. Wow. Wow, chanh. Gặp screen. Wow. Như thế này. Ăn cơm cho mình. Wow. Khóc xì. Ăn nhé. Ăn miếng này. Ăn cơm cho mình. Mày nhanh. Từ sao? Ui, lúc nó trộn mà. Mầm. Đây này, đã đi. Wow. Mùi thiện. Wow. Wow. Bạn tròn đấy. Tiếp. Ăn miếng. Bài biến lên chưa? Nát con cho bạn. Wow. Ăn. Tê. Bà lên. Bà lên. Đập đi mua chứ. Bay à? Đập máy à? Wow. Tê. Wow. Nice. Good. On. On. Check the mic and make sure it sound right, boy. Ăn có ăn. Sẽ ở đây. Mày học tiếng kìa. Wow, rèn đi. Ở này. Nè, ở mưa này, rồi mình từ sàn này. Nè, bán này. Đây. Chai nhưng đâu mà không miền. Này. Wow. Vivo. Mùi. Mày con á. Anh ấy say rồi. Riêng đi. Ok, yeah. Anh ấy say cái. Chai một tên không miền. So, iPhone 4. Ở này. Đây, giờ lấy thuốc. Bán này. Nội giờ bỏ về muối á. Giờ bỏ muối đất. Giờ bỏ cơm, giờ bỏ mắm. Bỏ mắm. Giờ là nóng lắm. Ngồi đi, tiếp. Tiếp. Nạt. Ôi, ăn này. Tiếp. Anh ấy ăn thôi. Máu mẹ. Máu ngắt cái đâu. Sao máu. Ta bỏ bánh nè. Bánh bán này, nó tục kẹo. Học chưa?
It sound right, boy.